Major funding for this program has been provided by this station and other public television stations, and by a grant from the Rockefeller Foundation. The following program is a visa special. I'm John Alpert. It's 2.5 years since the fall of Saigon. 2.5 years since an American television crew has been in this city. The last Americans these people saw were climbing into the helicopters, fleeing the communists who were approaching the city. At first glance, nothing seems to have changed. Saigon was officially renamed Ho Chi Minh City, but no one cares. Everyone still calls it Saigon. Despite socialism, the black market is still in full swing. You can buy anything you want if you have enough money. Mấy này vi con à? Anh ơi, đợi để mua. Hả? Anh đợi để mua à? Cái này tôi đang mua mà, mua về cơ quan xài. But there are no more bargains. This recorder costs $1,200, 4 years' salary. A few blocks away, we began to notice other changes. Tudo Street, Saigon's red light district, was once packed with prostitutes and American soldiers. Now, all the nightclubs and bars are closed. 15 miles outside Saigon is a government camp called the Center for the Restoration of Women's Dignity. Here, 600 former prostitutes spend 3 months being rehabilitated. They are treated for venereal disease, taught simple crafts, and gradually integrated into society. Lynn became a prostitute in 1966. She was an opium addict and needed money. And I go work bar. You work bar? Every night? Every day. Every day you did? Yeah. Customer, American men? Yes. Yeah. I work in bar. Maybe one day, maybe 2 men, maybe 3 men the night. Thuy Tam is 14. At the age of 10, she went to work in a Saigon brothel. Gia đình cháu nghèo khổ, cháu theo cái chế độ cũ cho nên cháu thấy như vậy cho nên cháu mới lao vào con đường đó. Bây giờ đảng và nhà nước tập trung cháu vô đây học rồi cháu hiểu biết. When Saigon fell, many prostitutes escaped with their GI boyfriends. Huang lived with an American captain, but she decided to stay. Man, I stay with him, fly helicopter. But he asked me to go with him, but I don't want to go because I'm a Vietnamese person. I love my country, so I don't want to go. There are still 30,000 prostitutes working the streets, but as the new morality takes hold, most will pay a visit to the center. For some women, prostitution was a way to escape from Saigon's shanty towns. District 4 has always been the city's worst slum. Its population tripled during the war when 2 million peasants were forced into Saigon. When there was no more land, the refugee shacks were built on stilts over garbage dumps and sewer canals.
mười mấy có 2 cái giường thôi, còn mười mấy người ngủ trên gác nè. Giờ tới trước đây bác sống ở đây thì cuộc sống của bác làm sao bác? Trước chính quyền Ngụy đấy. Chính quyền Ngụy chứ từ nhỏ lớn chứ đi làm không? Dạ thấy bác sống ở dưới hồi cái thời đó cơ cực khổ lắm. Không có cũng đi làm vậy thôi, chế độ cũ thì nó ngay ai làm thì mình lấy sống vậy à, chứ không còn theo bây giờ đó thì nó đúng qua chế độ mới này thì nó đúng nha, thì nó đúng là chính quyền ở đây thì cũng lo lắng lắm, mà là cũng xuyên sáng tới luôn hỏi từ gia đình. District 4 was once the filthiest in the city. Now Monday's street sweeping day, and everyone's expected to help. Mấy bà già đó một tuần làm một lần ha, dù mấy cỡ lớn lớn nha ha, theo bóc cống ha, để nó hôi thối lắm ha, nhà cửa đó quét cho sạch sẽ. Đó, rồi cái nhà nước đây đó ha, cái chích thuốc rồi cho khỏe, có sức khỏe này kia nọ vậy đó. The tireless youth brigades have just received a large supply of drums from the local Communist Party. They alert the residents to trouble in the district. Trạm y tế phường 8 xin thông báo, hiện nay tại thành phố chúng ta xảy ra một số trường hợp về bệnh dịch tả. Bệnh dịch tả là một bệnh truyền nhiễm rất nguy hiểm làm người bệnh bị ói, ỉa, mất nước, mất sức. Medicine is in short supply, but the government is trying to vaccinate everyone. The newly elected block committees know everyone in the district. They visit the homes of families who haven't adjusted to the new society. Cho tôi trình bày một cái vài điểm là sau khi cái vợ tôi mất rồi thì tôi cũng lo nhiều lắm, lo tương lai cho các con, mà nhất nói là đứa con chốt nữa. Bây giờ nếu mà để cái cuộc đời nó hư thì trách nhiệm của tôi nữa. Tôi không có cái gì mà khổ tâm đau đớn bằng một. Sao? Thì đây nghĩa là có đây là cháu thấy là hồi chế độ cũ là không? Là cùng đường chỗ này hẻm nào thì cũng là thanh niên cũng bận áo cái quần loa này, áo caro này, rồi xì ke này, ma túy này, rồi thì làm tùm lum ở chỗ nào cũng có. Là họ giác ngộ, họ theo họ nói là thanh niên mới phải đi thế này thế kia, phải theo, phải tham gia các phong trào. Mình càng ngày càng lại. Chứ cháu không có quen sống với tập thể anh trai vô ông chồng thì coi như là nó bản tánh mình nó không có thích. Chơi thì thích là nó vui ngoài đời, đi chơi với anh em bạn đồ đi chỗ này chỗ kia, không có ai mà nói tới mình thích nào mình làm cái đó thôi. Cha mà kêu vô vậy còn làm ở đây thôi, sống ngoài nó quen rồi. Đi ăn chơi với bạn bè còn nó sướng hơn ra. Ra bao nhiêu? In District 4, 35% of the people can't read or write. Now classes are held 3 nights a week. Mỗi giờ 5 cây số, với 5 cây số, 5 km. Vậy trong 9 tiếng đồng hồ bà con đi được mấy cây số? Dạ đi học từ hồi giải phóng tới giờ, nói ngay thì không được học giỏi luôn, bị gì mắt không có thấy. Tự viết được chữ nào học chữ đó, ông thầy viết trên bảng thì viết theo học, chứ trong sách không tới đường đọc. Almost no one has a real job. Mr. Bay has been unemployed for 6 years. His family sells sugarcane on the street. Xưa thì tôi sống ở ngoài đường đó, thì cái nghề lái xe đó, taxi đó. Rồi cái gái thì đi buôn bán hàng trong ngoài đường vậy thôi. Saigon is a city of peddlers without enough customers.
For years, the war was Saigon's #1 industry, supported by $5 million American every day. Now half the city is unemployed, and the food supply is running low. Soon, even the goods the Americans left behind will disappear. When you're finished with this business, what are you going to do? Because now, no more Kodak in Vietnam, right? Kodak's finished, right? Không biết làm nghề gì. Vì tôi đâu. To fight Saigon's food shortages, the government has created farms called new economic zones. Settlers are offered a one-way bus ticket, a small piece of land, and a shack. "25% of the South's productive land was destroyed by bombs and defoliants. This farm was in a free fire zone, bombed day and night by American planes. Cái đồng này hồi trước thì có cấy, nhưng mà từ nay là 10 mấy năm rồi bỏ hoang luôn, cấy mới cấy năm ngoái với năm nay nè, năm rồi năm nay nè. Chứ theo cấy luôn là nó tốt lắm đó. Tại sao bỏ hoang chị? Tại vì khó khăn chiến tranh đó, mình không dám vô đây làm, cho nên mới bỏ hoang. Chị về lại đất có lâu chưa? Mới làm năm rồi chứ năm nay à. Lúa tốt không chị? Lúa năm rồi thì cũng được, chứ theo mà mặn chừng vài mùa là tốt lắm cô. Farm life is primitive, but 1 million people have already left Saigon for the new economic zones. The government installs the bare necessities, schools and dirt roads, but the main attraction is the opportunity to own your own house. Mrs. Min lived in a Saigon slum for 6 years selling soup on the streets. Tôi lên đây và chính phủ cấp nhà cho tôi, đem tôi lên đây thì cấp nhà cho tôi. Rồi chật hẹp quá tôi mới xin cây thêm, tôi cất thêm cái nhà đó cho ở rộng rãi chút, bị con nó hơi đông. Thành ra chính phủ cấp phân cho tôi đó. Tôi mới trồng sắn đồ với nuôi gà, nuôi vịt đồ thêm. Dạ. Đây cây này là cây ổi nè. Ở đây cái này là ổi trái bự lắm. Dạ. Nữa có trái á, tôi gửi về bển cho ăn. Dạ. Đó, rồi trồng mì. Cái mì này đó nhổ ra củ gì dài vậy nè, lớn gì nè, nấu ăn. Dạ, dạ. Đó, rồi trồng chuối. Mì đó. Củ mì vậy nè. Đó. Đó vậy không? Đó, củ mì trồng á, nấu ăn ngon lắm. Đó. Irrigation canals were installed last year. The farm became so productive that foreign visitors are brought here in busloads. The children can't keep the country straight without a program. We looked for signs of Russian assistance, but found only water tanks abandoned by the American troops. Wherever the government establishes new economic zones, merchants from Saigon follow. They set up trading posts on the border of the farms and compete with the government, outbidding them for the peasants' crops. The peasants can sell to whomever they want, even though they receive their land from the state. Hồi trước á, tôi ở đây, tôi bị ném bom nhà cháy hết trơn tội rồi. Bây giờ giải phóng rồi, tôi về sum họp gia đình chồng con. Làm được nửa mẫu đất, sau này thuộc về nông trường lên Minh Xuân. Đây là chỗ Mỹ ném bom hồi trước. Yeah. Là đó cũng là chỗ Mỹ ném bom, đó cũng là các chú đi nhiều chỗ, cũng có nhiều chỗ Mỹ ném bom xung quanh đây. How did the noise sound? Nổ rung trời luôn, nảy đất, băng đất hết, có người bị thương chết nặng. The United States dropped 14 million tons of bombs on Vietnam.
more than were dropped in all previous wars combined. But more dangerous today are the landmines. Millions were still on the ground at the end of the war. The army must find the mines before the peasants can return. Last year, one man in this company was blown up and another lost his leg. Đây là số mìn ấy, là do đế quốc Mỹ để lại. Hôm nay đơn vị chúng ta gỡ được toàn bộ đây. Thì giờ ta mang toàn bộ về phía đằng Đông Bắc. Ở cái trận đi. Nạp điện. Điều á. Nhưng bị chế độ trước cứ kèm kẹp và bắt tôi. Rốt cuộc tôi đi lính tôi phải đập trái mìn. Và sau khi đập trái mìn thân thể tôi đã bị tàn tật cả hai chân. Vì buồn và bị thương, tôi nghe lời bạn bè, tôi hút và chích. By 1975, there were 500,000 drug addicts in the South. The treatment center can only handle 2,000 cases a year. Thì cũng như hầu hết những người thanh niên ở thành phố hồi đó bị ảnh hưởng những cái triết thuyết ngoại lai rồi những hiện sinh này kia là chúng tôi yêu cuồng sống dội, chúng tôi là tôi sợ ngày mai này không biết có được sống không, cho nên chúng tôi là không có tin tưởng vào cuộc sống, không có tin tưởng vào xã hội. They tried to hide it, but we discovered the withdrawal room. Here, 50 addicts a week go cold turkey. The government can't afford to treat everyone, so the center is limited to volunteers. Bác vào đây bao lâu rồi bác? Vào đây được 3-4 bữa rồi cô. Bây giờ bác cảm thấy trong người con tôi khỏe hơn không? Không ăn được. Trước bác nghiền đã được bao nhiêu lâu? Nghiền từ năm 51 này. Năm nay cháu bao nhiêu tuổi rồi? 14 rồi. Thế thì cháu bắt đầu hút thuốc từ lúc nào? Năm 75. Thế cháu mua thuốc ở đâu? Ở dưới Bà Đằng. Thế tại sao cháu lại hút thuốc? Nghe lời mấy ông bạn dụ cho. On one bed, we found Mr. Duck, a former translator for the United States Military Command. What type of drugs were you taking? Take opium. Opium? 15 years. 15 years? Yeah. 15 years you take opium? Yeah. Opium. No white. Black opium. Black opium? Yeah. Smoked it? Smoke and injection. Yeah, injection. And when was the last time you took drugs? When was the last time? How many days ago? From 7 days ago. 7 days ago? Yeah. When they're strong enough, the patients can go up to the roof. For 2 hours a day, they practice yoga and Vietnamese karate. Even the U.S. State Department says there's no evidence of the much-feared communist bloodbath. However, all officers of the South Vietnamese Army were sent to re-education camps.
This one is near Saigon. 65% of the men have already gone home. Those who remain are still considered a serious threat to the revolution. They are force-fed Vietnamese history and socialist ideology. They're released when they learn their lessons. The camp supervisors take particular pleasure in listening to the men sing communist battle songs. Sắp xếp ăn ở trách nhiệm của từng anh một. Từ chỗ đó nỗ lực về học tập, về sắp xếp ăn ở, cũng như các mặt về mặt tư tưởng, về các cái mặt an tâm học tập để chấp hành các cái mặt trong quy định được tốt, để mà mình phát huy cái mặt mạnh của mình lên và khắc phục được các cái mặt yếu. Đó thì nên sinh hoạt các anh là để các anh nắm được cái chỗ này. From 6 a.m. reveille, everything is regimented, except for the time spent growing their own food and the 30 minutes a day allowed for recreation. The men must take turns cooking for the camp. Their rations, although small, are the same as the regular army's. Tỏ ra cứng đầu, tỏ ra là ngoan cố, không chịu học tập. Giới thiệu tôi một hai người tôi nói chuyện với họ thử xem. Tôi thì trước kia trong quá trình vô đây có thể nói là tôi là rất cứng đầu. Vì tôi là một sĩ quan thường tí của quân lực cũ của chế độ Ngụy, mà tôi là một người tác chiến. Tuy nhiên là vô đây tôi rất là cứng đầu. Là trước kia cũng là không chịu học tập, nhưng mà sau nhờ cái sự giáo dục của ban quản giáo, bộ chỉ huy lớp học đây thì tôi tỏ ra là người tiến bộ. Bây giờ tôi thấy rõ là tôi đang tiến bộ. Phòng này thì có 7 người. Tôi nằm ở đây. Trên này. Đó. Còn đồ đạc của tôi để trên này. Bây giờ có cái tủ nằm đấy. Books. Does he miss his family? Anh có nhớ gia đình không? Vâng, tôi nhớ gia đình. When was the last time you saw them? Lần cuối cùng gần nhất gặp anh gia đình lúc nào? Tôi mới gặp tháng 11 vừa rồi, tháng vừa rồi. Gia đình tôi khỏe, bình thường. Upon release, the government tries to find the men jobs. In this machine factory, many of the workers were former army officers. The factory was owned by Pham Vinh, but he ran away to California just before Saigon fell. Nó sợ hãi lắm, nó sợ như là một cái người chạy loạn vậy, người chạy thoát, thấy mặt nó xanh và hối hả, là thu gọn những cái gì mà nó cần đem theo để mà nó tị chạy ở chỗ khác. Thằng nhà ở của thằng Phạm Vinh trước đây đấy là nhà ở của nó, ngày nay chúng tôi để làm hội trường và phân xưởng 1. The workers now get free lunches, and if the factory fulfills its production quota, a month's extra salary. Giờ máy được 9 tháng rồi. Bao nhiêu hiện giờ? Được 42 đồng. Anh có biết lương của ông giám đốc là bao nhiêu? Lương giám đốc thì khoảng 100 đồng trở lại. The Quang Minh Rug Works is the largest in Vietnam.
It's well known for the quality of its carpets. We assumed that all factories were now owned by the state, but here we found a supervisor who seemed to take a very personal interest in the product. Cái này là các chị dày 13 ly đi. Các chị thường phải lấy thước đo độ dày trong nhé. Mà đừng có cắt dài quá nó bị hao len nhé các chị ăn nhé. Mr. Den turned out to be the owner of the factory. The government, short of capital and managers, has allowed many private owners to stay in business. Được cuộc sống của mình trước đây và bây giờ được không? Có đi mọi Ở đây chị trước chị Nguyệt đi làm em đi học mà em đâu có biết. Chị biết con nhỏ này làm bể hết trơn rồi. Dạ, cuộc sống trước đây thì nó có cái khó khăn đó là, nhưng mà từ ngày mà giải phóng vào đến giờ đó thì cũng một phần do nhà nước giúp đỡ đó, cho nên là cuộc sống của công nhân ở đây thì rất là thoải mái. Nhưng mà mặc dầu là trong cái xí nghiệp tư nhân thì chế độ bồi dưỡng nó chưa có được đầy đủ bằng xí nghiệp quốc doanh. Although the government taxes him heavily, Mr. Den makes a good profit. But we had heard that the government was taking away rich people's property. We asked him if it were true. Thưa, cái tin như chị vừa nói đó là chỉ là một cái tin đồn thôi ạ. Chứ sự thật thì bây giờ chúng tôi ở một cái biệt thự 500 thước vuông. Biệt thự này có lầu nữa và chung quanh trồng cây trồng cối, và những đồ xe hơi của chúng tôi hay là những cái đồ tiện nghi xe gắn máy, truyền hình, máy lạnh, tủ lạnh của chúng tôi thì nhà nước vẫn để chúng tôi được dùng tự nhiên, nhưng mà chúng tôi phải tiết kiệm, có thế thôi. They don't take it away? They don't take it away? Và họ không tịch thu một cái gì cả. Dạ thưa không, nhà nước không có tịch thu của chúng tôi một cái gì cả. And his money? Và ngay cả tiền cũng không tịch thu. Ngay cả tiền còn ngân hàng cũng không có tịch thu gì. Chỉ có đổi thì nhà nước lại trả cho lấy nhà thôi. We still didn't believe him. Đây là nhà của tôi đấy ạ. Mà chúng tôi ở đây đã mười mấy năm rồi. Đây là nhà của chúng tôi đã ở đấy. Dưới này là phòng salon và phòng ăn. Còn trên lầu là 2 phòng để ngủ. Và kia là nhà phụ thuộc. Với đây là cái gara tôi để 2 cái xe hơi. But even Mr. Den is feeling the effects of the revolution. Đi bằng xe đạp hay là đi bằng phương tiện khác chứ không có, ngày thường không có đi. As gas rationing tightens, Saigon's motorcycles and their blue haze will disappear. With mixed feelings, the people watch their city begin to resemble placid Hanoi. It's hard to believe that this is the capital of the only country ever to defeat the United States in a war. It's also hard to believe that anything is still standing. In December of 1972, the United States undertook the most intensive air raid in world history. Hanoi was bombed to the ground and thousands of people died. The story of the attack is told at the Army Museum. Here, U.S. planes are exhibited like animals in a zoo. Bắt đầu. Xin giới thiệu với các đồng chí, các bác và các đồng chí, đây là chiếc máy bay B-52G mà chúng ta đã bắn rơi trong đêm đầu tiên ở phía Bắc Hà Nội. Và giá mỗi một chiếc B-52 như thế này tức là 20 triệu đô la một chiếc. Và trong cả cuộc chiến tranh phá hoại của Mỹ thì chúng ta bắn rơi là 68 chiếc B-52. Và chúng ta đánh bại lực lượng chủ chốt của không quân Mỹ. Parts of the city are still being rebuilt. Until last year, most construction work was done by women. The work is uneven and made worse by the scarcity and poor quality of building materials. Như thế này là chúng tôi là chuyên môn là đi xây dựng. Tức là nếu mà mỗi một khi chỗ nào mà hỏng phá thì chúng tôi sẽ đến xây dựng. Sau khi hoàn thành nhà cao cửa rộng đẹp đẽ xong, chúng tôi lại bắt đầu tiến hành đi làm nơi khác nữa.
lại xây dựng nơi khác nữa để được đàng hoàng hơn, to đẹp hơn. The men have more experience in jungle fighting than building. Không biết cái hướng nào mà vào nữa. Trong số các đồng chí thì có bao nhiêu đồng chí ở quân đội trở về, các đồng chí giơ tay lên. Thế mà. Thế trong số các anh thì là ai là người có kinh nghiệm xây dựng nhiều nhất? Only one? "100 miles from Hanoi, the ferry boat crosses Ha Long Bay into the coal mining region of Vietnam. This was the first part of the country to be bombed by the United States. That was in 1964. It was the first of many attacks, and the port city of Hon Gai has never recovered. All trading takes place on the black market. It's like a Wild West town, complete with a snake oil salesman who does his own sideshow. Cho mới biết là rắn còn bắt được. The coal mines north of the city were controlled by the French for 200 years. They were nationalized in 1956 and are Vietnam's major source of foreign currency. Mr. Min started working in the mines when he was 14 and continued even during the war. Không phải chúng tôi không phải bị thương về tai nạn, mà có chiến tranh hồi Mỹ đã mang máy bay từ ngoài biển kia vào. Như vậy là máy bay bay ra và thả bom. Như vậy là làm giết hại công nhân mỏ than Đèo Nai của chúng tôi. Và như vậy là tôi thì bị thương nhẹ vào đây. Poor technology hampers production, but Japanese ships wait in the harbor to buy every ton of coal the Vietnamese will sell. From Hon Gai, it's 50 miles south to Tai Binh. Tai Binh was once the poorest province in the north. Famine killed thousands of people every year. But in 1956, all this land was divided into collective farms. Rice production increased so dramatically that Tai Binh statistics are memorized by every school child in the country. Most of the dikes and irrigation canals are built by school children. They're required to work twice a week after class. We spent 3 days at this co-op where 1,000 families grow rice, potatoes, and peppers. They divide the profits. Whoever works the hardest gets the biggest share. Chị bên bác vừa làm vừa nói chuyện. Vâng. Chứ còn bố mẹ tôi là chỉ đi làm mướn ở đây. Còn họa với có người là ở nhà được làm mướn ở đây, còn phải đi mãi đâu xa lắm. Mãi đâu mới kiếm được ăn. Thế là đây là ruộng này là hoàn toàn địa chủ thôi. Đây là cánh đồng này theo vùng rồi, có máy rồi. Thế có máy cày, máy bừa. Người chỉ đi làm lấy thế này thôi. Rồng lấy, đặt mộng, đặt cái cây này, rồng lấy thôi. Không phải đánh luống như trước nữa, không phải cuốc thế này nữa. Thế là không phải khó nữa. The co-op straw mat factory employs 500 women. They sit like this for 8 hours a day. But pay by Vietnamese standards is good, $17 a month. Mỗi ngày chúng em có thể làm được từ 6 đến 8 lá chiếu này. Mẹ em thì làm nghề làm ruộng. Nhưng mà cuộc đời của em thì cuộc đời của mẹ em trước thì vất vả và làm đất lầy lội vất vả, cho nên là em so với nghề của em bây giờ thì được ngồi trong nhà thì được làm ra hàng xuất khẩu cho nhà nước ngoài, thì chúng em thấy cái nghề này là vinh dự hơn.
The community is self-sufficient. Most of the members live in a central compound around the co-op's only store. Not everyone in the co-op is a farmer. Mr. Dang is a construction worker. The day the co-op started, he donated his 3 water buffalo and became a member. His wife works in the rice fields and grows most of the family's food in her own garden. She supplements their rations at the store. Today, she can buy anything she wants, as long as it's radishes. Nếu mẹ lại phải cái bà bụng to đứng đây là được. Nếu cứ bán thành cái mưa rau ngon như bán hải sản. Chính bản thân gia đình tôi thì thật là cô ổ là bố mẹ thì vì thằng Pháp mà thành thử ra nhiều lúc phải cũng nhà bố đẻ em cũng đông con lắm, đông con lắm. Thế nhưng mà rồi thì đến lúc rồi bán tất cả đi nhiều, bán hết cả gia đình đi. Cái năm ấy thì rồi bố một nơi con một nơi đi. Thế rồi từ năm mà lập lại chính quyền giờ thì được cái này anh em chị em rồi mới sum họp đấy. Con rồi. Gọi em vào. Gọi Vinh về, gọi về đây. Thôi ơi. Thôi. Xịt. Nữa thôi này. Thôi. Đừng nghĩ lộ ra đấy. Đừng nghĩ lộ. Dưới. Cô giáo cô phạt là cô không cho cái mặt đâu nhá. Gia đình nhà ta đây thì chỉ ở mấy dân nhà nữa ha. Thế bây giờ thì gia đình ta giờ được như thế này thì các con phải cố gắng ăn học làm sao để cho ngày sau để lấy cái tương lai để sau hả, có không? Thế còn thằng Vinh bây giờ con phải cố gắng học hành để làm sao cho nó tốt. Thế rồi đi chơi với ba thì không được hỗn láo vào. Vin goes to class at 2 o'clock. The co-op school runs double sessions. Vin is in the 5th grade. All the children, including Vin, said they wanted to be agricultural engineers when they grow up. Họ đào được 13,75 mét. Ngày thứ hai đào được hơn ngày thứ nhất là 2,5 mét. Biết. Em Vinh có ưu điểm về đạo đức, tức là ngồi trong lớp hay nói chuyện riêng. Bây giờ em sẽ cố gắng làm thế nào để sau này trở thành người có ích. Một học sinh giỏi thì em sẽ nói. Cháu đến đâu? Có thể bé của cháu này. Vin's sister is a nurse in the co-op's daycare center. She's kept busy. The government's birth control program doesn't seem to have much impact in the countryside. Có bây giờ nhờ Đảng và Chính phủ các cháu bây giờ được ăn học, thế nên giờ các cháu như lớp tuổi các cháu này thì được ở nhà trẻ. Nhưng ngày xưa chúng em thì không được ở nhà trẻ. Mà ngày xưa nhân dân ta khổ cực lắm. Thế nên là không có nhà trẻ. 12 years ago, across from the daycare center, the co-op built a free medical clinic. Chị giờ đã trông chỉ ngân nó mới sợ.
Không, để bà xem nhé. Ní ngày bà đi trước bà đang cốm cháu nhá. Ôi rồi mẹ mặc lắm áo thế này. Ní ngày không bác yêu con nhá, bác yêu cháu nhá. Down the road from the co-op is what looks like a chicken farm. It turned out to be the largest medical school in eastern Vietnam. In 1972, United States bombers scored a direct hit, killing 32 doctors and students. Đây là Trần Nguyệt Châu. Đây Nguyễn Thị Lan Phương. Đây Nguyễn Thị Hồng Gái. Đây Nguyễn Ngọc Bính. Đây Nguyễn Trọng Quỳnh. Đây Nguyễn Thị Nguyệt. Bản thân tôi thì hầu hết những người này là do tay tôi đào. Lúc mà tôi đào lên thì vừa đau thương nhưng vừa căm thù. Lúc bây giờ muốn mang hết sức lực của mình để tiêu diệt đế quốc Mỹ. There was so much bombing and killing, Thai Binh was just another statistic in the American press. It was overshadowed by the complete destruction of Hanoi's Bach Mai Hospital, the largest in Vietnam. Here is our operating room. During the war, this place was destroyed by U.S. bombardment here. More than 100 bombs hit the hospital. All the buildings and most of the hospital's equipment were destroyed. Even today, there's a critical shortage of medical supplies. Procedures sometimes resemble battlefield surgery. Vietnamese doctors treat many war victims with electrical acupuncture. This man's arm was paralyzed in a rocket attack. Đến nay bệnh nhân đã có thể cử động được. Và tay trước đây như thế này bây giờ đã có thể là co là cử nào được. Đây, anh co lại. Co nữa. Và cái tay trước. Và cái tay trước này này, nắm được. "30 years of war have crippled Hanoi's economy. At the Central Market, we learned that the government can only provide each person with 10 pounds of meat and 2 dozen eggs a year. Consumers who want more food must negotiate with the peasants. Xem có nhiều tiền xem không này đây xem. Show me. What makes this a good chicken? How can we tell this is a good chicken? Với con gà như thế này thì cụ có thể nói như thế nào là béo, khi nào là béo? Đây này, nó vàng thì thế này là béo này. The green meat, yellow meat. Để cô chụp ảnh cho cô thích. Cô thích thì cậu thích. Nhấc lên được đây, nào nhấc lên. Nào lên phim nào. Có sướng này, sướng dậy sướng nhá. Chiều con dài nhá. How much did the chickens cost? Một con gà con to 30, con bé 20. Whatever the state decides is a necessity is priced cheaply. Rent is only $1 a month. In the government store, pants cost 50 cents if you're buying only one pair a year. But if you want a second pair, the price jumps to $7. The rules are strictly enforced. Your ration ticket is clipped after every purchase. You're not obligated to buy at the government stores. There are many privately owned shops, but prices there are 3 times higher. Đấy, thế là tôi phải bán 50 đồng. Thế là rất là không bớt anh 2 đồng rồi, tôi bớt anh ấy rồi. Bớt rồi chứ không. Bớt anh rồi đấy, tôi đấy rồi đấy. Là nếu mà 50 đồng thì không vừa bán 50 đồng tôi bán cho anh thì tôi bán xong ngay rồi. Người mua khổ. Thế là tôi về tôi làm, thế là để tôi bán tôi lấy tiền thế này. Thế đấy, nhà tôi cũng làm như thế. Thế còn cháu này thì đi học. Cháu này đi học xong cái thì là về thì không phải trả tiền học. Đó.
After years of blackouts, Hanoi has no nightlife. There's only the circus, and everyone's seen it 4 times. No one's allowed to leave Hanoi without visiting the prize pig farm. During the war, even the pig farm was bombed and 3 workers were killed. Most of the heavy work is done by women. The men drive the tractors. Mrs. Lin has been employed by the pig farm since 1965. She's in charge of 6 dozen pigs. Trước khi em lên nông trường thì nông trường có cử em vào nuôi lợn. Và nuôi lợn thì em rất là yêu nghề, yêu ngành về nuôi lợn. Vì văn hóa em cũng hơi thấp. She lives in a concrete dormitory with her husband and 2 children. They have only 1 room, 8 by 10. Điều kiện hoạt động các cái thứ nói chung về gia đình thì cũng mới mua được như thế thôi. Trong tương lai thì với điều kiện gia đình bây giờ như thế thì cũng kể ra nói chung gia đình nào cũng muốn sắm, muốn có cái này cái khác. Chứ giả thử bây giờ lại có thêm một bộ bàn ghế cao hơn. In the afternoon, the pig farm's undefeated wrestling team prepares for their big match with the chicken farm. Once a month, the pig farm workers meet to set production goals and to discuss farm policy. Các đồng chí nào đồng ý những các nhiệm vụ của năm 78, xin mời các đồng chí giơ tay. The important decisions are made twice a year in Hanoi at the National Assembly. Now, half the delegates are from the South, and they arrive in liberated Ford Falcons. Before the session begins, every representative visits the tomb of Ho Chi Minh across the plaza from the assembly. The Central Committee, men who guided Vietnam through the war, set the agenda. Among the delegates, we found Madame Bin, Henry Kissinger's adversary at the Paris peace talks. Now she's the Minister of Education. Vous savez, nous attendons que le gouvernement américain fait preuve d'une
d'un sens de réalité, de responsabilité envers notre pays. Vous êtes heureux maintenant? Bien sûr que nous sommes heureux parce que notre pays est déjà libre, nous sommes en paix et nous pouvons travailler pour la prospérité et le bonheur de notre peuple. For the first time in Vietnamese history, the policies set by the National Assembly will affect the entire country. A few years ago, most of South Vietnam's decisions were made here at the American Embassy. We returned to Saigon and found it's now the headquarters of Vietnam's oil ministry. Next, we drove to the presidential palace in Saigon. We tried to film here, but the guards stopped us. Later, we slipped in the back door, and the place was swarming with Soviet tourists. Our last week in Saigon, the government turned the notorious Rex nightclub into a coffee shop. And across the street, merchants were dusting off Santa Claus for another season. Yeah. 10% of Vietnam is Catholic. We made friends with one family, the Vins. Hả? Ba đi có được vài ba ngoài rồi. Mr. Vin hasn't missed Christmas Mass in 40 years. Để đó ba. Dịnh em đi. Hả? Bây giờ dịnh em đi rồi ba đấy. Đi em. On Christmas Eve, the streets were so crowded you couldn't move. The cathedral began filling up 4 hours before the service. Thousands of people couldn't even get inside. The service was still celebrated by Archbishop Bin, even though for many years he was a famous opponent of the communists. Trước ngày giải phóng thì cũng như mọi người, chúng tôi sợ vì chúng tôi nghe nói rằng cộng sản đến tới đâu á thì tôn giáo sẽ bị tiêu diệt. Chúng tôi lo sợ thật. Nhưng mà sau khi sống 2 năm rưỡi rồi thì chúng thấy cái sự sợ hãi đó nó không có đúng cho lắm. Nên bây giờ cái sự lo sợ chúng tôi nó giảm lần rồi. Để chúng tôi hết cái lo sợ và chúng tôi tin rằng cộng sản không phải đến để tiêu diệt tôn giáo đâu. Đúng rồi. Đông mà vui thì năm nay mình ăn cái Noel mình thấy là phấn khởi hơn mỗi năm. Nhắm mắt lại đi. Nhắm mắt lại, nhắm kỹ. Nhắm lại. Hay quá. Dạ. Con được cái mở ra xem con. Hay hết. Vui chưa? Mời Bác Hồ lên giọng hát đi, mời Bác Hồ lên giọng hát đi, chúng em đây nghe thế này yêu em nhiều nha. The war left many reminders. Perhaps the most tragic are 800,000 orphans. At the Ma Nan orphanage, nearly half the children had American fathers. Who's this? Who's that? Huh? Bác Hồ. And who's Bác Hồ? Who is Bác Hồ? Thế bạn chú hỏi thấy cháu biết Bác Hồ là
The children are supervised by the same order of nuns that have taken care of Vietnamese war orphans for the past 30 years. Một lần thôi, còn cái gì? Rồi cái nó có khóc hết ráo à, thấy không? Bà chỉ cho con một lần mà làm gì nó lẹ nữa, khỏi mất thì giờ nữa. Đi xuống mình thấy nó nhỏ, cái mình làm cho nó bột mà. Muốn nắng bên nào được bên ấy. Cũng như chúng con còn nhỏ đó, là phải chịu cái sự uốn nắng, thấy không? We noticed that one little girl in a black dress kept watching us. Phải con thấy chú để con nhớ ba con không? Phải không? Phải hả? Con có biết ba con không? Biết hả? Hồi ba con chết cho con mấy tuổi? 4 tuổi. 4 tuổi. Please ask her why she's crying. Là tại sao cháu lại khóc? Có phải cháu nói đi con nói cái tình ý con hiểu tại sao con khóc. Con trình bày với chú đi. Bạn nhớ em con với ba con. Đây là chị của cháu tên là Mỹ Hạnh. Dạ ông thì má cháu có 2 đời chồng thôi. Lúc cháu đường cháu đường ấy ngồi vô mấy cái chỗ đá cháu ngồi cho khóc. Còn lúc chú vô đây thì cháu nhớ cái bà cháu khóc. Major funding for this program has been provided by this station and other public television stations, and by a grant from the Rockefeller Foundation.